Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Khi thi xong, tôi tự báo cáo mình gian lận. Vì trong chỗ ngồi của tôi có một bài thi hoàn hảo. Tôi nhìn thẳng vào giám thị với ánh mắt chân thành nhất trong cuộc đời. Giám thị, có vẻ như là lần đầu tiên giám thị gặp tình huống này. Liền nhìn về phía giám thị khác. Chẳng mấy chốc tôi đã trở thành trung tâm của phòng thi. Đây là đáp án của bạn sao? À, không phải của tôi, nó tự nhiên xuất hiện trong chỗ ngồi của tôi. Trên đây là tất cả những gì tôi trải qua trong kỳ thi đại học năm nay. Việc này đến giờ vẫn không thể giải thích. Giám thị đưa bài thi đó cho trưởng ban. Trưởng ban nhìn vào, nhíu mày, nhìn kỹ bài thi một lúc. Sau đó mặt trưởng ban càng nhíu chặt hơn. Thậm chí có vẻ hơi hoảng loạn. Cậu lấy cái này ở đâu? Đây không phải của tôi, nó tự nhiên xuất hiện. Không tin thì các bạn có thể kiểm tra camera. Nhất định phải kiểm tra camera, giám thị và tôi. Cả hai đều bị tiếng của trưởng ban làm sợ hãi. Âm thanh của ông ấy vang lên khắp tòa nhà học. Giám thị vội vã kéo trưởng ban sang một bên. Mặc dù họ cố gắng nói nhỏ, nhưng tôi vẫn nghe thấy. Không cần đâu, không cần đâu, cậu xem kỹ bài thi này đi. Đây chính là đáp án đúng của đề thi. Sau đó cả hai người dẫn tôi đến phòng kiểm tra camera. Sau khi xem đi xem lại camera hơn 10 lần, cuối cùng hai người cũng tin rằng bài thi đó thật sự là tự nhiên xuất hiện trong ngăn kéo của tôi. Giám thị, giờ phải làm sao đây? Câu hỏi tôi làm sao đây? Tôi đã làm giám thị 20 năm mà chưa bao giờ gặp phải tình huống thế này. Hay là báo cảnh sát? Báo cảnh sát? Cậu điên rồi sao? Thôi được rồi, cậu đi thi tiếp đi. Tôi liếc nhìn trưởng ban một cái. Lãng phí bao nhiêu thời gian của tôi. Quay lại thì thi gì nữa? Nhưng tôi không muốn tiếp tục gây sự, nên đã theo giám thị quay lại phòng thi. Tôi vừa ngồi xuống, định lấy bút viết tiếp, lại phát hiện trong ngăn kéo, bất ngờ, một góc của tờ giấy trắng lộ ra. Tôi rút ra và lại thấy một bài thi đáp án. Tôi lại giơ tay lên, tôi đoán giám thị chắc hẳn đã đoán ra chuyện gì. Giám thị vội vàng bước lại gần. Lúc đó, anh ấy suýt nữa không đứng vững. Anh ấy nhìn tôi, ánh mắt anh ấy chứa đầy sự ngạc nhiên về cách tôi có được bài thi này. Tôi lắc đầu, ý bảo tôi không biết gì cả. Giám thị vò tờ giấy đáp án thành một cục, ra hiệu cho tôi tiếp tục thi. Tôi gật đầu, tôi chuẩn bị tiếp tục viết. Tuy nhiên, lại một lần nữa tôi nhìn thấy tờ giấy đầy đáp án từ trong ngăn kéo. Cho đến khi bài thi kết thúc, tôi đã nhận được tổng cộng hơn 20 tờ đáp án từ giám thị. Giám thị đã tổ chức các thí sinh khác rời khỏi phòng thi nhanh chóng. Chỉ còn lại mình tôi. Không lâu sau, trưởng nhóm Cậu ấy vừa nhìn thấy đống giấy trong phòng thi. Không cần ai giải thích, cậu ấy đã hiểu chuyện gì xảy ra. Không còn cách nào khác, cậu ấy chỉ có thể báo cáo với lãnh đạo. Sau khi trưởng nhóm giải thích đi giải thích lại, và thề là không nhận tiền hối lộ, lãnh đạo cuối cùng cũng đồng ý phái một đội ngũ đến phòng thi. Những người này đều giữ thái độ nghiêm túc. Khi họ mở những tờ giấy dưới đất ra, những đáp án chính xác hiện rõ ngay trước mắt. Nhưng họ chỉ nghĩ đó chỉ là một vụ dò dỉ đề thi. Lúc đó, chỉ là một sự cố dò dỉ đề thi. Nhưng sau khi xem lại đoạn video giám sát, sự cau mày của những người đó càng trở nên sâu hơn. Cuối cùng, một giáo sư già lên tiếng. Sau một thời gian dài như vậy, hiện tượng này là lần đầu tiên tôi nhìn thấy tận mắt. Chúng ta thử xem không? Hãy xem liệu có thêm một tờ đáp án xuất hiện trong cái ngăn kéo đó không? Thử xem. Vậy là nhóm người này theo giáo sư già quay lại phòng thi. Dưới ánh mắt của mọi người, giáo sư già ngồi vào chỗ thi của tôi. Nhưng sau khi chờ đợi hơn 10 phút, ngăn kéo vẫn trống rỗng. Sao không thử? Tôi thử xem, tôi nói nhỏ giữa đám đông. Tôi gật đầu với giáo sư già, để tôi lấy cái chăn, nhưng ngăn kéo vẫn trống rỗng. Có lẽ chỉ trong lúc thi mới có tác dụng. Thầy có thể đưa tôi một tờ đề thi không? Một tờ giả cũng được. Giám thị vội vã chạy về văn phòng, lấy một tờ đề thi giả ngẫu nhiên, rồi quay lại và đặt lên bàn tôi. Sau đó, giáo sư giả ra hiệu cho những người khác rời phòng thi. Tiếp theo là công bố quy định phòng thi. Giám thị công bố bắt đầu kỳ thi như một kỳ thi chính thức. Tôi đã vào trạng thái thi, cẩn thận xem từng câu hỏi trong đề thi, cố gắng không để ý đến việc ngăn kéo có chứa đáp án hay không. Tôi vừa mới hoàn thành câu hỏi đầu tiên, thì cửa phòng thi đã bị mở. Tôi thấy giáo sư vội vã bước vào. Thấy ông ta như vậy, tôi nhanh chóng nhìn vào ngăn kéo.
Quả nhiên, có một tờ giấy đầy đủ đáp án. Nó đã xuất hiện trong ngăn kéo của tôi. Giáo sư già cầm tờ giấy như thể tìm được báu vật. Ông cầm tờ giấy và so với đề thi của tôi. Hoàn toàn chính xác. Giọng giáo sư hơi run rẩy. Vào khoảnh khắc đó, tôi thật sự sợ ông ấy sẽ ngất vì quá xúc động. Sau đó, trường học bị phong tỏa hoàn toàn. Họ tuyên bố làm vậy là để tiến hành tái quy hoạch. Ngày càng nhiều, người giống như giáo sư già đến trường. Có vài người tôi thậm chí đã thấy trên TV. Hình như có một nhà khoa học rất nổi tiếng trong đó. Sau nhiều ngày thử nghiệm đối chiếu, các nhà khoa học cuối cùng cũng tổng hợp được quy luật xuất hiện của các đáp án. Thí sinh phải là tôi. Trong kỳ thi phải có tối đa không quá 3 giám thị có mặt. Đề thi phải được trình bày theo định dạng nhất định. Và mỗi câu hỏi phải có điểm số. Điểm tối đa không được vượt quá 150 điểm. Thứ tư, quy trình thi phải tuân theo chuẩn của kỳ thi đại học. Thứ năm, sau khi thi kết thúc, sẽ không còn xuất hiện đáp án. Sau khi nắm rõ quy luật và điều kiện xuất hiện đáp án, các nhà khoa học bắt đầu thả lỏng bản thân. Còn tôi thì nhìn chằm chằm vào bài thi trong tay. Rơi vào suy tư, hãy trình bày chi tiết quá trình hành trình của vũ trụ 10 điểm. Liệt kê 10 hành tinh có sự sống ngoài trái đất gần nhất. Mỗi câu 1 điểm. Tổng điểm 10 điểm. Hãy trình bày quá trình tiến hóa và dự đoán sự phát triển trong tương lai của loài người 10 điểm. Nhìn vào các câu hỏi này, tôi thậm chí còn nghi ngờ liệu có đáp án xuất hiện trong ngăn kéo không. Nhưng thực tế là sau khi chờ đợi 10 mấy phút, ngăn kéo của tôi vẫn không có gì. Nhưng đột nhiên, như một con đập vỡ tung, vô số tờ giấy đầy chữ ào ạt tràn ra. Tôi và giáo viên nhanh chóng dùng tay đỡ lấy. Chúng tôi giống như đang đỡ nước vậy. Đỡ đầy một đợt rồi đặt sang bên. Trạng thái này kéo dài hơn 20 phút. Khi đã đặt xong đợt cuối cùng của các đáp án, tôi và giáo viên đã mệt lả người. Sau đó, những nhà khoa học có thể nói rằng họ tranh nhau lao vào phòng thi, như thể tìm được báu vật, nhẹ nhàng ôm những tờ giấy đầy đáp án trên mặt đất. Cách ôm ấy giống như đang bế em bé. Sau một loạt hành động vội vàng của các nhà khoa học, chỉ còn lại tôi cùng với 2 giám thị. Giáo viên ơi, sao không tò mò về cách những tờ giấy này xuất hiện à? Hi hi, những người thông minh nhất đều không muốn biết. Thì sao tôi lại muốn chứ? Thầy ơi, em thật sự muốn biết ai là người mang những tờ giấy này đến đây. Được rồi, dù sao giờ cũng không ai quan tâm đến chúng ta nữa. Cậu muốn hỏi gì? Muốn tôi giúp cậu làm đề à? Tôi giúp cậu làm đề nha. Sau đó, tôi cùng với giám thị vào văn phòng. Chúng tôi ngồi cạnh máy tính và bắt đầu làm đề. Dùng mẫu đề thi môn ngữ văn đi. Còn về câu hỏi, viết như thế này đi, hãy viết một bài văn với chủ đề tự giới thiệu. Số chữ không giới hạn, trừ thơ ra nhé, thế là xong. Sau đó chúng tôi quay lại phòng thi. Giám thị đọc quy định phòng thi. Với lời thông báo khai mạc kỳ thi của giám thị, tôi bắt đầu mong đợi đáp án trong ngăn kéo. Chẳng bao lâu sau, một tờ giấy xuất hiện trong ngăn kéo. Thật kỳ lạ, những đáp án trước đó đều là câu hỏi in sẵn. Nhưng tờ giấy này lại là một câu hỏi viết tay. Sau đó tôi đọc những chữ viết trên đó. Không ngờ nội dung trên đó đã hoàn toàn đảo lộn nhận thức của tôi về loài người. Lúc đó tôi mới biết sự thật về thế giới này. Hóa ra nó là như vậy. Đây chính là toàn bộ trải nghiệm của tôi trong kỳ thi đại học năm nay. Nhưng hôm nay tôi không định tiết lộ cho các bạn toàn bộ sự thật, vì nó không được phép. Khi cơ hội thích hợp đến, tôi sẽ kể cho các bạn nghe nội dung trên tờ giấy. Trong phòng thi đại học, tôi tự báo cáo mình gian lận vì trong bản tôi có một bài thi đạt điểm tối đa. Giám thị dường như là lần đầu gặp phải tình huống như thế này. Ông ấy vội vã nhìn về phía giám thị khác. Rất nhanh tôi đã trở thành tâm điểm của phòng thi. Đây là đáp án của bạn à? Không phải của tôi, nó vô lý xuất hiện trong ngăn kéo của tôi. Dưới đây là toàn bộ nội dung của tờ giấy. Tôi không có cái gọi là tên của các bạn. Các bạn có thể gọi tôi là thầy. Tôi được sinh ra trước cả vũ trụ và các vì sao. Tôi đã chứng kiến sự ra đời và sự ngưỡng mộ của vô số chủng tộc. Kết cục như vậy thật khiến tôi thất vọng. Tôi biết trong vũ trụ có hạn này, cuối cùng sự sống cũng sẽ hoàn toàn biến mất vào một thời điểm nào đó. Tôi luôn suy nghĩ về chính xác lý do nào khiến sự sống tiêu vong. Cho đến một ngày tôi cuối cùng đã hiểu. Sự sống từ khi được sinh ra đã không thể thoát khỏi ham muốn tìm hiểu. Đối mặt với sự tò mò về sự sống,
Sự sống sẽ tìm mọi cách để theo đuổi. Chỉ có kiến thức mới là chìa khóa giúp sự sống phát triển. Nhưng kiến thức là vô tận. Vì vậy, tôi quyết định trả lời mọi thứ mà các bạn muốn biết. Các bạn chỉ cần làm một việc. Hãy để sự sống tiếp tục tồn tại. Không còn gông cùm của kiến thức. Các bạn chỉ cần sống sót, đó chính là ý nghĩa của sự tồn tại. Mọi thứ xảy ra trong những ngày tiếp theo. Đúng như những gì người thầy đã nói. Các nhà khoa học liên tục nhận được tất cả những câu trả lời mà họ muốn biết, nhưng chính những câu trả lời này cũng trở thành một phần trong câu hỏi tiếp theo. Giống như khi bạn biết một dấu cộng 1, sẽ bắt đầu tự hỏi tại sao một dấu cộng 1 chỉ có thể bằng 2. Kiến thức là như vậy, không có giới hạn. Và tôi, như một phần của nền văn minh loài người, là người trung gian giữa tôi và thầy giáo. Tôi đã không rời khỏi phòng thi này. Sau đó tôi thực sự không thể chịu đựng được nữa. Với tư cách là người trung gian, tôi đã mặc cả với các nhà khoa học. Cuối cùng tôi đã có được 4 ngày ra ngoài mỗi tháng. Cuối cùng, tôi lại trở về thành phố đông đúc. Dường như mọi thứ vẫn giống như khi tôi đi thi đại học. Cảnh vật vẫn như vậy, trên đường vẫn là những chiếc xe 4 bánh. Vỉa hè vẫn là những người đi bộ. Về đến nhà, bố mẹ tôi đã biết tôi sẽ nghỉ phép. Vì vậy họ đã chuẩn bị sẵn bữa ăn. Tất nhiên, không chỉ bố mẹ tôi mà còn rất nhiều người khác biết tin tôi nghỉ phép. Những người thân xa, bạn bè, hàng xóm sau khi nghe tin đã ùn kéo đến cửa nhà tôi. Có người đến tặng quà, có người đặc biệt đến làm thân với tôi, có người đến giúp đỡ, thậm chí có người đến xem mặt tôi. Bố mẹ tôi phải chặn lại một đợt người. Nhưng họ không hề cảm thấy phiền phức. Ngược lại, họ càng lúc càng cười vui vẻ hơn. Dù sao, đây cũng là chuyện tự hào của gia đình. Tôi có chút bất lực, muốn nói gì đó với bố mẹ. Nhưng nhìn thấy ánh mắt kỳ vọng của họ, tôi lại im lặng. Ngày nghỉ phép thứ 2, tôi rời khỏi phòng thi, nhìn thoáng qua tấm biển. Trước kia ghi nền văn minh loài người trong phòng thi. Giờ đây không còn là tấm biển vàng nữa, mà là một màn hình chiếu hologram. Các phương tiện giao thông trên phố không còn là những chiếc xe 4 bánh chạy trên đường, mà là những chiếc xe phát sáng lơ lửng trên đường. Người đi bộ mặc đồng phục màu sáng. So với tuần trước khi tôi thấy họ vẫn nhanh chóng nhận được cuộc sống. Giờ đây, mỗi người đều tát lên 2 từ này. Thưởng thức lao động bị thay thế bởi trí tuệ nhân tạo. Và việc lấy tài nguyên, chế biến và phân phát hoàn toàn tự động. Lao động đã trở thành quá khứ. Ngoài việc vượt qua mọi trở ngại của cuộc sống, những gì còn lại chỉ là tận hưởng. Sự thu thập tri thức vô tận giúp công nghệ đạt được sự đột phá từ tuần trước và bùng nổ trong tuần này. Các vấn đề dân số, môi trường và những vấn đề khác, tất cả đều được giải quyết trong khoảnh khắc công nghệ bùng nổ. Đây chính là sức mạnh mà tri thức mang lại. Dưới sự chỉ dẫn của câu trả lời từ thầy, những sai lầm trước đây giờ trở thành sự thật. Và những gì trước đây được cho là sự thật, giờ đây lại trở thành trò cười. Khi tôi về đến nhà, chỉ thấy bố mẹ nằm trên giường. Lúc này họ đang đeo thiết bị thực tế ảo. Và robot bên cạnh đang làm món xào thịt bò với cần tây cho tôi. Tôi ăn món xào thịt bò với cần tây do robot làm. Nhưng tôi cảm thấy dường như thiếu một điều gì đó. Kỳ nghỉ đó chưa kết thúc. Tôi đã quay lại phòng thi vào ngày trước kỳ nghỉ thứ 3. Các nhà khoa học lại không cung cấp cho tôi nhiều bài thi như trước, thậm chí ít hơn rất nhiều so với trước. Tôi không biết lý do là gì, chỉ là theo thói quen họ đã đặt câu trả lời vào đúng vị trí. Chờ tôi làm xong, các nhà khoa học đi vào phòng thi. Lần này họ không lao vào như trước để ôm lấy câu trả lời mà họ tìm được. Mà thực tế tôi đã được dẫn ra khỏi phòng thi. Chúng tôi lên một chiếc tàu vũ trụ hình thù kỳ lạ và đến một khu đất rộng lớn. Tôi mới nhận ra xung quanh khu đất là đám đông. Họ đang reo hò vui mừng. Sau vài phút, trên bầu trời khu đất xuất hiện 10 chiếc phi thuyền. Lúc này đám đông xung quanh càng thêm náo nhiệt. Các nhà khoa học cũng đứng ngay ngắn. Khi 10 chiếc phi thuyền hạ cánh, cánh cửa từ từ được mở ra. Vô số sinh vật có hình dạng khác nhau từ trên đó bước xuống. Lần đầu tiên thấy người ngoài hành tinh, tôi có phần căng thẳng. Nhưng khi đeo tai nghe dịch tự động, tôi phát hiện những sinh vật ngoài hành tinh này chẳng khác gì chúng ta. Chỉ là chúng có ngoại hình hơi kỳ lạ thôi. Qua cuộc trò chuyện, những sinh vật đến thăm trái đất lần này đều là các chủng tộc ngoài hành tinh. Các nhà khoa học và những người trung gian giữa họ với thầy giáo
Họ đã vượt qua hàng triệu năm ánh sáng để đến đây, chỉ để cùng đưa ra một câu hỏi. Làm thế nào để trở thành một tồn tại giống như thầy giáo? Cuối cùng trong một đại sảnh đầy trí tuệ, các nhà khoa học đã đưa ra kế hoạch sau. 1. Con người sẽ là những người đặt câu hỏi. Làm thế nào để trở thành một tồn tại giống như thầy giáo? 2. Dựa vào kết quả của các câu hỏi trọng điểm trước, các nhà khoa học quyết định khét rỗng toàn bộ hành tinh sao Hỏa để biến nó thành phòng thi, để chứa đựng những câu trả lời sắp phun trào. 3. Thời gian chuẩn bị là 1 tuần. Trong thời gian này, công nghệ của 11 nền văn minh sẽ được tập trung lại. Tất cả chỉ vì để hoàn thành câu hỏi này. Tôi nhìn vào kế hoạch đã liệt kê trong tay, nuốt một ngụm nước bọt. 1 tuần để khét rỗng. Nhớ lại sự thay đổi trong sự phát triển công nghệ trong một tuần qua. Tôi quyết định tin rằng kế hoạch này dường như là một trò đùa đối với tôi. Chỉ tiếc rằng kỳ nghỉ thứ 4 vào tuần sau sẽ bị hủy bỏ. 1 tuần sau, tôi đến bên trong sao Hỏa. Mặc dù ở đây đã mô phỏng trọng lực của trái đất, nhưng tôi vẫn cảm thấy một chút cảm giác thiếu trọng lực. Sau vài phút thích nghi, tôi ngồi xuống. Tôi bắt đầu mang bàn và ghế từ tàu vũ trụ ra và sắp xếp lại. Giám thị cầm một tờ đề. Chỉ có một câu hỏi. Đứng trước bảng đen đã chuẩn bị sẵn. Giám thị bắt đầu đọc quy định thi, trong khi tôi ngồi thẳng người tại chỗ. Sau khi đọc xong, giám thị đặt tờ đề lên bàn tôi. Làm thế nào để trở thành một tồn tại giống như thầy giáo? 150 điểm, của nhiên. Mọi người theo kế hoạch đã đặt ra câu hỏi có thể coi là câu hỏi tối thượng này. Tôi nhìn vào tờ đề, ngẩn ngơ. Có lẽ vì nhiều năm, tôi đã làm công việc tái thiết nhân loại. Tôi cầm bút lên và lặng lẽ viết câu trả lời của mình. Cho đến giờ tôi vẫn chưa biết vũ trụ hình thành như thế nào. Bởi vì tôi biết nó không liên quan gì đến tôi. Ngày mai nhân loại được thầy giáo ban cho ý nghĩa tồn tại. Tôi cũng đã được ban cho ý nghĩa của người trung gian. Nhưng đó không phải là điều tôi mong muốn. Tôi coi kiến thức lý trí mà thầy giáo mang đến là một lời nguyền. Tôi không muốn ý nghĩa tồn tại chỉ để sống và tồn tại. Tôi muốn ý nghĩa của sự tồn tại. Mỗi khoảnh khắc đều có giá trị của nó. Cũng giống như tôi nhớ thời kỳ vẫn còn đun nước để phát điện. Chỉ vì tôi muốn giữ lại cảm giác của mình. Ăn cần tây nấu chưa chín, với thịt bò có mùi hơi khét. Giám thị nhìn tôi khi tôi viết xong câu trả lời, mỉm cười và nói viết rất tốt. Chỉ là lạc đề thôi mà. Tôi quá tự hào, cũng cười lại với anh ấy. Chiếc bàn học trong lớp như nổ tung. Dưới những tờ đáp án khổng lồ, chỉ trong chớp mắt đã nuốt chửng tôi và giám thị. Khoảnh khắc đó, mọi người đều không biết. Sau khi loài người đưa ra câu hỏi này, có nghĩa là ký ức đã biến mất. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đóng cửa trường 7 ngày, tất cả chúng ta đều nhận được một tin nhắn. Hãy tuân theo 25 quy tắc này. Cho 7 ngày sau khi trường mở cửa mới có thể rời đi. Học sinh rời trường sớm sẽ bị phạt. Trong lớp học, tôi đột nhiên nhận được một tin nhắn. Đừng trả lời bất kỳ câu hỏi nào của giáo viên. Nếu giáo viên đến lớp, vui lòng không được phép ở lại lớp học sau khi tan học. Không được phép trốn học. Trong lớp học yên tĩnh. Thư viện hoàn toàn an toàn. Mỗi lần chỉ có thể ở lại tối đa 2 tiếng. Ở thư viện phải giữ yên tĩnh, nếu không sẽ bị quản trị viên phạt. Phòng ngủ hoàn toàn an toàn, nhưng chỉ từ 8 giờ tối đến 8 giờ sáng ngày hôm sau. Phòng học an toàn. Mỗi lần chỉ có thể ở lại tối đa 1 giờ. Bạn học có thể giao tiếp, nhưng học sinh trong phòng học không nhất định là bình thường. Nếu người bên trong không chủ động mở cửa, bên ngoài không ai có thể vào ký túc xá. Kiểm tra giường sau 11 giờ tối, đừng mở cửa cho người kiểm tra. Buổi tối ngủ đừng chủ động tắt đèn, đèn sẽ tự tắt. Nhìn thấy người đàn ông đội mũ trùm đầu màu đỏ ở hành lang ký túc xá, yêu cầu giúp đỡ, lập tức đừng nhìn lại hắn. Trong ký túc xá có vấn đề gì thì tìm quản lý. Bên ngoài ký túc xá nếu có vấn đề thì tìm nhân viên tư vấn. Đừng đến văn phòng hiệu trưởng. Đừng ăn bánh bao thịt ở nhà ăn. Tránh xa mèo trong trường. Đừng bao giờ cho mèo ăn, bởi vì bạn không thể chọn những gì bạn cho mèo ăn. Ở trường không có chó. Tránh xa những người nhìn thấy chó. Cảnh giác với học sinh. Trong hội học sinh không có ai. Đừng ra khỏi ký túc xá sau 12 giờ đêm. Phải đợi đến bình minh mới được. Trong ký túc xá có sự tình. Đừng ăn. Đừng nói chuyện. Đừng nói chuyện với ai trong phòng vệ sinh của trường. Hãy chắc chắn rằng bạn cùng phòng của bạn đều là người bình thường. Nếu phát hiện bất thường, như con chó đang ở bên ngoài, đóng cửa tiến khách. Cố gắng giữ an toàn cho bạn cùng phòng. Một mình không dễ sống sót. Bất cứ khi nào, đừng ăn quá nhiều, đừng quá tham lam, đừng dễ dàng tin tưởng người khác. Kiên trì 7 ngày, trường mở cửa sau 7 ngày, lên xe buýt số 17 và ra khỏi đây. Trước khi trường mở cửa, đừng bao giờ quay đầu. Tôi đọc xong tin nhắn này rồi, nhìn lên. Các bạn học trong lớp nhìn nhau. Chắc hẳn đều nhận được tin nhắn này. Tôi vừa muốn nói chuyện với bạn cùng phòng và anh trai tôi. Giữ im lặng trong lớp học.
Tôi ngậm miệng lại, mở WeChat để gửi tin nhắn nhóm trong ký túc xá. Các bạn có nhận được tin nhắn không? Mê mơ, trò đùa sao? Tôi không tin, trò đùa không đến mức gửi cả lớp. Anh không tin? Vậy đừng lên hét một tiếng xem có chết không. Mặc dù nói rất không khoa học, nhưng trên thế giới này có rất nhiều thứ không thể giải thích bằng khoa học. Chúng ta đừng làm gì cả. Trong lớp học tạm thời không có ai lên tiếng. Đột nhiên có tiếng cười. Tôi nhìn lên, anh bạn đó quên mất. Chắc là chưa từng nghe qua. Đáng tiếc, tiếng cười đó đặc biệt khó chịu trong lớp học. Giáo viên ngừng giảng bài, lắp cười vài tiếng. Ha ha, miệng giáo viên mơ hồ. Sợ hãi. Trong lớp học không ai dám lên tiếng. Không tôn trọng giáo viên thì phải trả giá. Giáo viên nói xong, cậu bé đó không nhúc nhích nữa. Mắt anh ta đờ đẫn, từ từ ngẩng đầu lên, thân thể dần dần vươn lên trên, cuối cùng bị treo cổ giữa không trung trong lớp học. Trên người anh ta nhẹ nhàng nhỏ giọt chất lỏng màu đỏ. Tôi sợ đến mức hít một hơi. Một số cô gái nhút nhát kêu lên. Kết cục tự nhiên cũng giống nhau, trở lại cái chết trong lớp học. Giáo viên tiếp tục giảng bài. Rốt cuộc chuyện giết người này là tình huống gì? Tin nhắn là thật. Tôi quyết định rồi, tan học tôi sẽ đến thư viện. Lần đầu tiên trong đời tôi đến thư viện trong trường hợp này. Vậy tôi đến phòng học xem tình hình, có thể lấy được tin mới đây. Cậu đúng là anh hùng. Vài con chó trong ký túc xá đã bị treo cổ. Đừng nói chữ chó. Anh Trung, anh không thể nhìn thấy con chó đâu. Làm tôi nổi da gà. Tôi luôn ở bên cạnh anh ta, đừng vu khống tôi. Tôi làm chứng. Chuông tan học vang lên, thầy giáo hình như không nghe thấy tiếng chuông. Thậm chí còn gọi bạn học trả lời câu hỏi. Đừng trả lời bất kỳ câu hỏi nào của giáo viên. Giáo viên nếu yêu cầu lớp học ở lại học tiếp, vui lòng không được phép ở lại lớp học sau giờ học. 6 người trong ký túc xá của chúng tôi nhận đồ rồi chạy ra ngoài. Từ bây giờ, hôm nay là ngày đầu tiên, Khôn Thiếu Thụy không đến thư viện nữa. Ban đầu định cùng nhau trốn học cùng nhau. Giờ tôi quyết định cùng Tiết Bảo đến phòng tự học để hỏi tin tức. Trước khi vào phòng học, Tiết Bảo nhắc nhở tôi một câu. Bạn học trong phòng học không nhất định là bình thường. Phòng học rất náo nhiệt, mọi người ríu rít. Mọi người ở đây, kể cả tôi, chưa nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề. 7 ngày, miễn là tuân thủ các quy định, sẽ không có gì xảy ra. Chàng trai mặc quần dây lưng mở miệng nói. Không đơn giản thế đâu. Nữ sinh bên cạnh mở miệng. Tiết Bảo cũng tham gia thảo luận. Có 3 mối đe dọa mà chúng ta biết. Giáo viên kiểm tra phòng ngủ và hội học sinh. Rõ ràng là có một mối đe dọa chưa biết. Anh chàng đội mũ đen bước tới, nói tên tôi là bé bự. Tôi là soái cái. Tên tôi là Thái Mỹ. Chúng tôi giới thiệu bản thân với nhau. Vấn đề bây giờ là thư viện, phòng học và ký túc xá an toàn. Tại sao chúng ta lại trốn đến thư viện? Phòng học và ký túc xá, chúng ta đang trốn tránh điều gì? Tiết Bảo không hổ là Tiết Bảo. Nói ra trọng điểm. Bạn nhớ ra cái gì? Bạn học đã chết. Tôi vừa nhìn thấy bạn học của tôi trên đường. Nhưng rõ ràng anh ta đã chết trong lớp. Hắn có tấn công người khác không? Thái Mỹ suy nghĩ. Chúng tôi rơi vào im lặng. Người chết lại xuất hiện nguyên vẹn. Mục đích là gì? Lúc này phòng học đi vào một bạn học mới. Khi tôi nhìn thấy khuôn mặt của anh ấy, nhiệt độ cơ thể tôi đột nhiên giảm xuống. Đó là cậu bé ở hàng sau của tôi lần trước. Sao hắn lại ở đây? Tôi thấy anh ta ngồi vào chỗ trống bên cạnh, như một người không sao, nói chuyện cười với bạn học bên kia. Tôi nhìn về phía Tiết Bảo. Tiết Bảo nhíu mày, rõ ràng cũng để ý đến người đó. Bạn học trong phòng học không nhất định là bình thường. Trong đầu tôi lại nhớ đến câu nói này. Trong lòng tôi mơ hồ đưa ra một kết luận. Người chết không gây nguy hiểm cho người sống, nhưng sự tồn tại của họ cũng không phải là vô nghĩa. Vậy họ xuất hiện bên cạnh chúng ta, mục đích là gì? Tôi có một kết luận chưa chín chắn. Người chết sẽ không trực tiếp biến mất. Vậy, họ rất có thể thông qua một số cách giả dạng người. Tôi đồng ý với bé bự. Nghe tới đây, tôi nổi da gà. Người chết gián tiếp giả người chết. Hôm nay là ngày đầu tiên, trong nhà hiện tại vẫn là đại đa số người bình thường. Càng về phía sau, sợ là số người bình thường ít đi. Cuối cùng tôi nghĩ, hầu hết mọi người trong phòng học không thể tin được. Tại sao chúng ta không đặt ra một vài ký hiệu của riêng mình? Lần sau gặp nhau hỏi nhau một lần. Nếu có ai không nói được, sẽ là nội gián. Vậy thì cách thức giao tiếp như nào? Chỉ là có thắc mắc. Bạn có thể đảm bảo khi người ta thay đổi thì sẽ không còn ký ức. Đi tìm hiểu anh chàng đó. Tiết Bảo nháy mắt với tôi. Để tôi đi tìm người chết. Tôi không muốn, tôi sợ. Không sao đâu. Đây là phòng học, cũng an toàn cho phòng học. Tôi mạnh dạn bước đến trước mặt cậu bé đó. Anh trai, hỏi bạn một số việc được không? Bạn hỏi về việc gì? Gã đó trông không có gì lạ cả. Tôi yên tâm rất nhiều.
Sau đó hỏi bạn đã học lớp gì trong lớp trước. Vật lý đại học. Được rồi, cảm ơn. Không có gì, lần sau lại đến nhé. Thôi nào, tôi không muốn gặp lại anh nữa. Tôi quay lại chỗ ngồi, nói tình hình xem. Các bạn, có lẽ có thể xác định trí nhớ của người chết là hỗn loạn. Thế là anh Trung cho chúng tôi 3 câu hỏi. Nhà ăn số 3 của trường nấu ăn tăn tâu rất ngon. Các bạn thích ăn gì? Củ cải trắng và tinh chất chiên cá. Nhà ăn bóng rổ số 3 không còn nấu ăn tăn tâu. Dạo này các bạn xem phim gì vậy? Bạn có giấy ăn không? Không có quả trong trường, lôi đặc. Tôi thích hát và nhảy bóng rổ. Thôi nào, giả vờ thanh lịch gì? Mấy giờ các bạn ngủ vào buổi tối? Tôi nửa đêm không ngủ được, tắt đèn thì ngủ. Gần đây tôi khỏe mạnh. 2 giờ rưỡi sáng, mặt trăng không ngủ, tôi không ngủ. Tôi nhìn đồng hồ, đã gần 1 tiếng rồi. Những người trong phòng học cũng đã lần lượt rời đi. Nơi này không nên ở lâu. Bảo trọng. Tôi và Tiết Báo rời khỏi phòng học. Tôi và Tiết Báo đi trong khuôn viên trường, không có gì khác thường. Tôi nghĩ chúng ta muốn sống, chỉ tuân thủ các quy tắc là không đủ. Tuân thủ các quy tắc là điều mà máy móc giỏi nhất. Tôi muốn đợi đến cuối cùng phá vỡ các quy tắc. Chúng ta cũng phải linh hoạt, sẽ thay đổi. Đi bộ. Tiết Báo đột nhiên nói với tôi một câu như vậy. Chúng ta nên linh hoạt như thế nào, thay đổi như thế nào, chưa rõ lắm. Nhưng sống sót không dễ dàng. Chúng ta phải liều mạng mới có cơ hội sống sót. Tôi có linh cảm, trong khi không phá vỡ các quy tắc, chúng ta phải tự tạo ra một cái gì đó mới. Không phá vỡ các quy tắc, thiết lập các quy tắc mới giúp bạn sống sót. Tôi đúng là có ý này. Để tôi gặp một người bạn như Tiết Báo, là người thông minh. Tôi cảm thấy chỉ số thông minh của tôi đã được nâng cao. Tiết Báo, tôi quyết định sống chết có nhau. Sau hàng ngàn năm khảo cổ học cũng tìm thấy giá trị của bạn. Không, tôi rất nghiêm khắc với bản thân. Tôi chỉ cho phép phụ nữ được chôn cùng tôi. Bạn thì quên đi. Tôi không ghét anh. Người ghét bỏ ta rồi. Vô tình cùng Tiết Báo đi đến nhà ăn. Ăn cơm xong chắc là có thể về ký túc xá rồi. Trong nhà ăn sáng như ban ngày, khác với bình thường là mỗi gian hàng đều cung cấp bánh bao thịt. Đừng ăn bánh bao thịt ở nhà ăn. Trên tin nhắn không cho chúng tôi ăn bánh bao thịt, nhưng bánh bao thịt vẫn được cung cấp trắng trợn như vậy. Rốt cuộc ai cần bánh bao thịt? Người mua bánh bao thịt là ai? Chú ý người mua bánh bao thịt. Tiết Báo và tôi nghĩ đến việc đi cùng nhau rồi. Tiết lão đại. Áo đỏ và tóc quăn ngồi đối diện chúng tôi. Chúng tôi hôm nay vào học, nhìn thấy một cái gì đó thật bất hạnh. Hú tôi toát mồ hôi. Lúc này, Khôn Thiếu và Thụy đều không biết đi từ đâu tới. Khôn Thiếu nói chuyện. Bắt đầu câu chuyện của bạn, chúng tôi đã thấy hội sinh viên trong lớp. Tiếp theo để cho Keka nói đi, tôi thấy anh ấy rất tích cực. Trong giờ học có một học sinh điện thoại di động đổ chuông. Người đó trả lời điện thoại, giáo viên nói sẽ trừng phạt anh ta. Anh ấy ngó lơ giáo viên. Bạn có thể nói chi tiết hơn một chút không? Vậy nhanh đi đầu thai đi. Tôi sẽ nói chi tiết. Bạn đúng là một người đàn ông hay thay đổi, để tôi nói. Học sinh đó có đôi mắt trống rỗng, biểu cảm cứng nhắc, từ từ đứng lên như một cỗ máy rỉ sét. Học sinh đó như khí di chuyển qua bàn học, và các sinh viên khác bay đến trước mặt giáo viên, lấy ra một cái hộp vuông. Hộp không lớn, mỗi mặt chỉ có kích thước bằng 2 chiếc điện thoại di động. Học sinh đó lại tùng giáo viên lên, đặt giáo viên vào hộp. Tất cả nhét vào. Học sinh dưới sân khấu nhìn một người bị ép biến dạng. Chất lỏng màu đỏ để lại khắp nơi. Học sinh đó đã làm tất cả những điều này, sau đó bước ra khỏi phòng học. Hiếu Thất và tôi đã rất sợ hãi, bởi vì vẫn chưa đến giờ tan học. Vì vậy, những người ngồi trong lớp học chỉ có thể chịu đựng nỗi sợ hãi. Sao cậu biết người đó là hội học sinh? Trên mỗi mặt của hộp đều viết 3 chữ hội học sinh. Nhưng hội học sinh khác với người bình thường và người chết. Đi trên đường có thể nhìn ra không? Có. Báo kết luận, học sinh có thể không giỏi ngụy trang, nhưng chúng cực kỳ nguy hiểm. Trong hội học sinh không có ai. Tôi nhớ tin nhắn trên tin nhắn. Hội học sinh sẽ tấn công chúng ta sao? Chỉ thấy anh ta tấn công giáo viên thôi. Hắn ấy ngồi giữa rất nhiều học sinh, không phải cũng không tấn công học sinh sao? Khôn Thiếu hỏi một câu ngu ngốc. Mê mơn đói, nếu bạn nghĩ vậy, tôi cũng không có cách nào. Lát nữa tôi sẽ về ký túc xá giúp bạn dọn dẹp. Cậu đến hội học sinh ngủ đi, tôi sẽ đón khi cậu chết. Haha, Keka là người phải báo cáo. Cuối cùng cũng tìm được cơ hội đúng rồi. Tiết Báo nghĩ nói hội sinh viên nếu tồn tại, hẳn không thể không động thủ. Tôi nghĩ có 2 tình huống. Thứ nhất, học sinh tấn công cần điều kiện. Ví dụ như xúc phạm hội học sinh chính là cho hội học sinh điều kiện tấn công. Thứ hai, vẫn chưa đến lúc. Cái gì là chưa đến thời gian? Lần này tôi nghe hiểu ý của Tiết Báo rồi. Liền hướng Khôn Thiếu giải thích nói chính là mấy ngày trước không động thủ, cho cuối cùng ra tay đánh hết chúng ta. Thôi nào, đừng tiêu cực thế. Chỉ 7 ngày thôi, chịu đựng một chút là qua rồi. Nói tiêu cực. Tiêu cực nhất là Hiếu Thất. Gần đây anh ấy bắt đầu nhìn vào quan tài. Bạn muốn lật nắp hay trượt nắp? Có màn hình cảm ứng nào giới thiệu không?
Đến lời này ha ha, Tiết Bảo không nhịn được cười ra, cố gắng giữ an toàn cho bạn cùng phòng của bạn. Một mình không dễ sống sót. Tôi đột nhiên nhận ra tác dụng của câu nói này. Nếu không hiểu rõ, tôi có thể không trụ nổi một ngày. Chúng ta phải còn sống ra khỏi đây. Ăn tối xong đã 8 giờ rồi, chúng tôi đi về phía ký túc xá. Lần đầu tiên cảm thấy trời tối đáng sợ như vậy. Có người thấy con chó chạy đi trong đám đông, không biết cô gái nào hét lên. Sau đó đám đông nhanh chóng tản ra bốn phía. Chúng tôi cũng chạy về, nhưng tôi phát hiện Tiết Báo không nhúc nhích. Tiết Báo, cậu điên rồi, chạy đi. Các anh đi đi. Vào hang cọp mới bắt được cọp con, tôi phải có nhiều thông tin nhất có thể. Nếu có chuyện gì xảy ra với tôi, đừng mềm lòng. Xì hơi lâu quá rồi, cậu không biết tôi sao? Chỉ dựa vào bộ não của chúng tôi không sống được một ngày, tôi cũng ở lại với cậu. Tay khôn thiếu này cung cấp một thông tin quan trọng. Lúc vừa đến nhà ăn, tôi thấy cô gái này mua bánh bao thịt. Lúc đó tôi nhìn với vẻ mặt bối rối. Kết thúc toàn bộ quá trình cô ta mua bánh bao thịt, tôi vẫn nghĩ về cô gái nhỏ bé. Không thể tin được. Nghe xong lời của khôn thiếu, Tiết Bảo đột nhiên nói chạy đi. Tốc độ chạy nước rút 50m trên đường đi. Chạy về ký túc xá mới dám thở phào nhẹ nhõm. Tại sao đột nhiên chạy? Người nhìn thấy chó có thể mời hội học sinh. Tiết Bảo lạnh lùng nói. Nhiệt độ dường như đã giảm 7 độ. Nhưng tại sao khi ở nhà ăn? Tôi chưa rõ. Bây giờ chỉ có được 2 thông tin không đầy đủ. Người thấy chó sẽ ăn bánh bao thịt. Người nhìn thấy chó có thể mời hội học sinh. Có lẽ người nhìn thấy chó cũng là điều kiện tấn công của hội học sinh. Mặc kệ những việc khác ngày mai tính. Không đến 8 giờ sáng mai, tôi chết cũng sẽ không ra khỏi ký túc xá. Không chỉ thế, các người cũng không được ra ngoài. Ai muốn đi ra ngoài chính là cùng ta khôn thiếu đánh nhau. Khôn, khóa cửa lại, bị dán vào cửa. Thực ra không cần phải phóng đại như vậy. Không ai trong chúng tôi muốn ra ngoài. Trong ký túc xá có phòng tắm riêng, chúng ta không cần phải ra ngoài. Kiểm tra sau 11 giờ tối. Đừng mở cửa phòng ngủ. Gần 11 giờ rồi, tôi hơi bất an. Nhìn bạn cùng phòng xem, nhưng thôi nào. Anh ơi, anh có thể ngừng chơi game được không? Gần 11 giờ rồi, phải kiểm tra giường rồi. Có tiếng bước chân thường xuyên. Cửa ký túc xá gần cầu thang bị gõ. Mở cửa kiểm tra. Có ai ở đây không? Đây là tiếng vọng của một cô gái. Không ai trả lời. Cánh cửa lại vang lên. Một lần nữa và một lần nữa, tiếng gõ cửa ngày càng lớn. Cuối cùng đạt được tích cực. Đây đâu phải đòi kiểm tra phòng, đây là đòi mạng. Tôi không biết, tôi cứ tưởng bên ngoài đang nổ tung. Sau khoảng 10 phút, tiếng động ngừng rồi. Bước chân đi về phía phòng ngủ tiếp theo. Cứu người ta sợ lắm, kể cả nuốt nước miếng. Tôi thấy cửa ký túc xá của chúng tôi còn run hơn tôi. Một nắm đấm có thể chịu được không? Khôn thiếu vỗ cửa, không nhẹ không nặng, bỏ đi. Làm hư cửa, bạn chịu trách nhiệm. Kê ca đẩy khôn thiếu. 6 người chúng tôi ngồi quanh bàn, nhìn chăm chăm vào cửa. Đồng thời nghe tiếng bước chân ngoài cửa đến. Tôi hít một hơi lạnh. Tiếng bước chân dừng lại trước cửa ký túc xá của chúng tôi. Mở cửa ra, kiểm phòng, có ai ở đây không? Vẫn là cô gái đó. Cũng lịch sự gõ 3 cái. Chúng tôi biết đó chỉ là sự bình yên trước cơn bão. Rồi quả nhiên tiếng gõ cửa càng ngày càng lớn. Có thể nhìn thấy bằng mắt thường, khi cửa ký túc xá bị gõ, nó bị lõm vào trong. Mỗi tiếng gõ cửa đều khiến tôi nhớ đến thời điểm chạm vào mặt trăng. Điều kỳ diệu là cửa ký túc xá lõm vào trong, sau đó lập tức khôi phục lại nguyên trạng, giống như đàn hồi. Chúng tôi lại thở phào nhẹ nhõm, ngoại trừ một chút tra tấn ở tai. Hình như cũng không có gì. Xem ra tra phòng cũng không đáng sợ như vậy sao? Chỉ cần không mở cửa là được. Nơi nào có thể có kẻ ngốc mở cửa? Khoảng 10 phút để kiểm tra. Tạm thời an toàn rồi. Hãy dùng tiếng vỗ tay để cảm ơn cái cửa. Cảm ơn bạn, nếu không có bạn, chúng tôi chỉ đóng cửa lại. Chúng tôi không thể sống thiếu anh. Yêu bạn, ôm cửa, hôn lên cửa vài cái. Khi ký túc xá của chúng tôi hạnh phúc, đột nhiên bên cạnh truyền đến một tiếng khóa cửa bật ra. Không thể nào, đúng là có kẻ ngốc mở cửa. Ngay sau đó là tiếng hét của một nhóm đàn ông. Nó kéo dài khoảng 5 giây. Yên tĩnh đã được phục hồi. Có chuyện gì vậy? Ngoại trừ những người trong ký túc xá đó, không ai biết tiếng bước chân. Tiếp tục chuyển xuống phòng ngủ tiếp theo. Có chuyện gì vậy? Cửa ca, rốt cuộc anh dựa vào có đáng tin cậy không? Nếu người bên trong không chủ động mở cửa, bên ngoài không ai có thể vào ký túc xá. Nhưng nếu những người bên trong chủ động mở cửa thì sao? Sao lại mở cửa? Là ai mở cửa? Bầu không khí lại nặng nề. Tiết lão đại, anh phân tích đi. An ủi trái tim nhỏ bé của tôi. Khôn thiếu ánh mắt giống Tiết Báo. Ta hỏi các cậu, những người chết buổi tối có về ký túc xá không? Bạn cùng phòng của bạn mà bạn không biết. Có chuyện xảy ra, nằm phục kích bên cạnh bạn, tìm cơ hội mở cánh cửa địa ngục khi kiểm tra giấc ngủ. Không phải nói trong ký túc xá tuyệt đối an toàn sao? Thủy sợ quá. Trong ký túc xá hoàn toàn an toàn, lại hình như có chút vấn đề. Trong trường hợp đó, thông tin cung cấp có nhất thiết phải chính xác không? Các quy tắc phải được tuân thủ. Bạn cùng phòng xảy ra chuyện nên xử lý như thế nào? Và tại sao những người nhìn thấy chó lại nhìn thấy chó? Họ còn sống không? Đêm này nhất định không ngủ được. Ngày hôm sau, bạn cùng phòng lần lượt thức dậy. Khôn thiếu và Hiếu Thất vẫn như cũ.
Không có lớp học, chuẩn bị đến thư viện. Hôm nay Tiết Bảo cũng định đến thư viện xem. Và khổ như tôi, phải đi làm ca sáng. Còn có Đinh Trấn và Kê Ca, nhưng họ không theo tôi. Xem ra tiết học này tôi nhất định chỉ có một mình. Mọi người giữ liên lạc nhé. Chú ý an toàn, đừng quay lại ký túc xá sau 8 giờ nữa. Tiết Báo như mẹ già dặn dò chúng tôi nhiều lần. Tôi mở cửa phòng ngủ, thấy cửa ký túc xá mở khi kiểm tra giường tối qua đã chuyển sang màu trắng rồi. Cánh cửa nhợt nhạt như giấy dán tường, làm cho tôi cảm thấy ma quái. Từ cánh cửa trắng, lần lượt đi ra mấy học sinh vừa nói vừa cười. Trông họ không khác gì người bình thường, nhưng họ chắc chắn không còn bình thường nữa. Đây có phải là ký túc xá bị tiêu diệt trong truyền thuyết không? Một trong những người trong ký túc xá màu trắng chào tôi, nên tôi cười, xã giao một cái. Gần ký túc xá như vậy, nó làm tôi sợ. Tôi rõ ràng đã đến lớp học sớm 10 phút rồi, nhưng không ngờ các bạn học lại muộn như vậy. Phòng học đầy người, chỉ còn một chỗ ngồi. Các cậu đến sớm thế này không xáo phạm quy định, hình như quy tắc cũng không nói không được. Tôi đành phải ngồi vào chỗ trống duy nhất. Sau khi ngồi xuống tôi mới phát hiện người bên cạnh tôi là hôm qua người bạn xem tắp tắp. Bây giờ tôi cảm thấy mình ở lại cũng không được, đi cũng không ổn. Quên đi, dù sao cũng không thể nói chuyện trong lớp học. Anh ấy không thể làm phiền tôi được. Tôi sẽ đi sau giờ học, tránh xa anh ta ra. Tôi không nghĩ. Anh ấy chuẩn bị rất tốt, gửi cho tôi một ghi chú nhỏ trên tờ giấy viết: tôi nhớ anh, lần trước anh hỏi tôi một câu, đổi lại bạn đi ăn tối với tôi sau giờ học, cậu sẽ không từ chối tôi chứ? Vừa muốn từ chối, hắn lại đưa cho tôi một tờ giấy. Trên tờ giấy viết những người từ chối tôi đều không còn nữa. Tôi không bị đe dọa đâu. Tôi không biết những người này làm gì. Hiện tại chỉ có thể hứa với anh ta trước. Tôi gật đầu. Sau khi tan học tôi ra khỏi lớp, một tia sáng trong đầu nói với anh chàng kia rằng bạn đợi tôi một chút. Tôi lên lầu lấy một thứ. Anh ấy cười với tôi một cách kỳ lạ, nói đừng chạy trốn, tôi có thể tìm thấy cậu ở bất cứ đâu, và anh sẽ bị trừng phạt. Không chạy không chạy. Chào tôi nửa tiếng nữa là tới. Được rồi, tôi sẽ chạy về phía văn phòng cố vấn trên tầng 4. Sau khi vào cửa, tôi đã nói với nhân viên tư vấn tình hình. Nhân viên tư vấn không nói một lời nào từ đầu đến cuối, chỉ đưa tôi một tờ giấy, sau đó vẫy tay để tôi rời đi. Đứng trước cửa phòng tư vấn viên, tôi mở tờ giấy ra. Trên giấy viết 3 dòng chữ: 1. Văn phòng hiệu trưởng có thể đi, nhưng không được phép nói văn phòng hiệu trưởng có thể đi. 2. Hãy để học sinh bất thường đến văn phòng hiệu trưởng. 3. Trí nhớ của học sinh bất thường hỗn loạn. Họ đã quên các quy tắc rồi. Tờ giấy này nhanh chóng biến mất sau khi tôi đọc xong. Con đường sống của tôi chỉ có một: đưa gã đó đến văn phòng hiệu trưởng. Nhưng làm thế nào tôi có thể đưa anh ta đến văn phòng hiệu trưởng? Cứ nói đi, quay lại với gã đó. Tôi nói, hiệu trưởng báo cậu đến văn phòng. Có thể đến văn phòng hiệu trưởng? Hắn hỏi lại tôi. Lúc đó tôi mới nhắc đến cổ họng. Hắn sẽ không phát hiện ra tôi đang gài bẫy hắn chứ? Tôi vừa định trả lời khi có thể đi, lại nghĩ đến trên ghi chú viết không cho phép nói văn phòng hiệu trưởng có thể đi. Thế là tôi đổi giọng, anh đi đi. Hiệu trưởng đang tìm, nhanh lên. Không phải muốn ăn cơm sao? Tôi đói rồi. Tôi đợi anh nửa tiếng. Nếu anh không về, tôi sẽ đi. Được rồi, nhìn ca đó đi. Tôi vẫn còn một dây thần kinh. Nếu anh ta trở về nguyên vẹn thì sao? Tôi thực sự không biết phải làm gì. Điều duy nhất tôi có thể làm là cầu xin anh ấy đừng quay lại. Thời gian trôi qua từng giây. May mà nửa tiếng trôi qua rồi. Thông qua việc này, tôi có một tin nhắn. Văn phòng hiệu trưởng là nơi thích hợp để xử lý học sinh bất thường. Tôi sẽ lấy thông tin vừa nhận được, gửi đi trong nhóm ký túc xá. Còn một thời gian nữa là đến bữa trưa, tôi định đến thư viện. Nhưng thư viện lại đầy. Tôi chỉ có thể hy sinh, đến phòng học trốn cũng được. Vào phòng học, tôi tìm một chỗ ngồi. Tôi sẽ không nói chuyện với ai cả, chỉ cần ngồi yên và lắng nghe. Phòng học không giống hôm qua nữa. Trong phòng học hôm qua, mọi người đều biết những gì họ biết, chia sẻ vô điều kiện với người khác. Và hôm nay bạn muốn thông tin, phải trao đổi thông tin. Những người chia sẻ thông tin vô ích sẽ bị cô lập, thậm chí họ cung cấp thông tin sai lệch. Thông tin trao đổi qua tin nhắn điện thoại di động. Tôi có thông tin nội bộ về con chó. Có muốn tôi đổi tin nhắn cho bạn không? Tôi muốn cách đối phó với những người không bình thường. Không thì đi thôi, tôi không đổi. Tôi đã liều mạng để có được tin này. Nếu không có ai đó trong ký túc xá có vấn đề, tin tức này tôi sẽ độc chiếm, cũng sẽ không nói cho người khác cách xử lý người bất thường. Thật trùng hợp, tôi có. Tôi đi tới và nói, anh bạn, tin tức của bạn có đáng tin cậy không? Chắc chắn đáng tin cậy hơn bạn. Tôi có tin tức anh cần. Thật à? Tôi cần hỏi ai cũng không ai biết. Đừng nói dối tôi, nếu không tôi. Hắn vung nắm đấm vào tôi. Thế thôi. Tôi có tin về con chó. Tôi phải nói rằng anh chàng này khá thực tế, cung cấp cho tôi rất nhiều. Đừng nhìn mèo.
Sau khi nhìn nhau phải cho mèo ăn. Người từ chối cho mèo ăn sẽ thảy chó. Người nhìn thấy con chó là con chó của hội học sinh. Người nhìn thấy chó là người sống. Người nhìn thấy chó hỗ trợ hội học sinh xử lý 25 người có thể trở lại bình thường. Người nhìn thấy chó có thể nói chuyện sau khi trời tối. Người đến hội sinh viên. Người nhìn thấy chó mỗi ngày chỉ được ăn bánh bao thịt một lần. Thông tin này không dễ lấy đâu. Làm sao anh làm được? Tôi ngạc nhiên nhìn hắn. Sau khi tôi kiểm tra xem thông tin của bạn có đáng tin cậy tôi sẽ nói với anh. Còn bí ẩn nữa, tôi cũng không hỏi nữa. Chỉ là sao chép nội dung tin nhắn vào nhóm ký túc xá. Sau khi nhìn thấy tin tức về chó, trong ký túc xá bỗng nhiên náo nhiệt. Hôm nay bạn làm nhiều thông tin như vậy. Thông tin đáng tin cậy không? Sau tất cả, Tiết Ca không hiểu chuyện gì xảy ra với con chó. Tôi cũng không biết, còn hơn không. Tôi sẽ phân tích lại thông tin này. Buổi trưa vẫn là chỗ cũ ăn cơm. Tôi liếc nhìn thời gian. Đúng là đến giờ ăn rồi. Khi tôi đến nhà ăn, Keka và Đinh Trấn đã đến rồi. Hôm nay các bạn có thấy gì trong lớp không? Keka lắc đầu nói chuyện đó mỗi ngày để tôi xem. Không phải muốn tôi chết sao? Đây là Khôn Thiếu. Báo cáo của Thụy đến muộn. Có thu hoạch gì không? Tôi hỏi Tiết Báo. Khôn Thiếu xen vào. Đảm bảo an toàn cho bản thân là lợi ích lớn nhất. Tôi bình thường, bạn bình thường, mọi người mới có thể bình thường, có vẻ hợp lý. Lúc này điện thoại của tôi đột nhiên đổ chuông. Nhặt lên xem. Hôm nay là người trao đổi tin nhắn với tôi gửi cho tôi. Thông điệp chỉ có 5 chữ. Tôi từng là một con chó. Hắn từng là người nhìn thấy chó. Nói cách khác, trong thời gian chưa đầy một ngày, người nhìn thấy con chó đã trở lại bình thường. Hắn giúp hội học sinh xử lý 25 người. Trong vòng chưa đầy một ngày. Gã đó là một tên khốn, rất liều mạng để sống sót. Tôi đưa điện thoại cho bạn cùng phòng xem, mọi người đều im lặng. Bây giờ có thể chắc chắn rằng thông tin là chính xác. Sau trời tối có nguy hiểm, cố gắng không ở ngoài sau khi trời tối. Sau khi ăn, tôi đến lớp học để học buổi chiều, nhưng lớp này không có lớp trước. Dễ thôi, tôi tìm thấy, trong lớp luôn có mấy người quấy rối họ vô cớ, khiến người khác phát ra âm thanh. Mấy tên đó muốn người khác phá luật. Tôi mơ hồ cảm thấy, ngày thứ hai so với ngày thứ nhất, khó khăn sinh tồn ngày càng tăng, rất không dễ dàng chịu đựng đến khi tan học. Tôi vội chạy vào nhà vệ sinh. Sau khi giải quyết, khi tôi rửa tay, một bạn học từ trong phòng vang ra. Bạn có mang theo giấy thừa không? Đừng nói chuyện với ai trong phòng vệ sinh của trường. Tôi không để ý, sẵn sàng rời đi. Lúc này, giọng nói đó lại vang lên. Có cần phải tuân theo quy tắc không? Có lẽ người muốn anh chết là người làm luật. Muốn anh tuân thủ theo quy luật. Kết cục nhất định là con đường chết. Người tuân thủ luật lệ sẽ chết, không tuân thủ quy tắc cũng sẽ chết. Chỉ là vấn đề thời gian thôi. Tôi dừng lại một lúc, nhưng không nghe thấy âm thanh đó lại vang lên. Tuân theo quy tắc cũng sẽ chết sao? Đột nhiên một quy tắc xuất hiện trong đầu tôi. Đừng dễ dàng tin tưởng người khác. Những người khác ở đây là ai? Nếu tất cả đều là người khác ngoài tôi, vậy thì người tạo ra quy tắc là người khác. Nhưng anh chàng trong phòng vệ sinh nói là sự thật sao? Khoảnh khắc này, tôi như đang ở trong sương mù. Ăn tối xong rồi về ký túc xá. Trên đường tôi thấy có người cho mèo ăn. Để không trở thành người nhìn thấy chó, chọn cho mèo ăn, tôi không dám nhìn kỹ, chỉ là lướt qua thi thể rồi bỏ đi. Tiếng động lạ mà con mèo đó phát ra, sau đó ăn hết lời nói của người đó. Sau khi đi vào cửa chính của ký túc xá, tôi vừa leo lên tầng 5, đi tới hành lang liền nhìn thấy bóng lưng của một người đàn ông. Cậu bé đó cao đáng sợ, tốc độ kỳ lạ, điều quan trọng là anh ta đội mũ đỏ. Mẹ kiếp, hôm nay xui thế này. Quả nhiên, may mắn đã hết vào buổi sáng. Nhìn thấy người đàn ông đội mũ trùm đầu màu đỏ ở hành lang ký túc xá, yêu cầu giúp đỡ ngay lập tức. Đừng nhìn lại trong lúc này, tôi lăn và bò xuống cầu thang, gõ cửa sổ của ký túc xá. Cứu, dì ơi! Tôi thấy người đội mũ đỏ. Khi nói câu này, tôi rõ ràng cảm thấy lưỡi mình đang thắt nút. Tôi có cảm giác, những người đội mũ trùm đầu màu đỏ thật đáng sợ. Tôi thậm chí còn nghĩ anh ta còn đáng sợ hơn cả hội học sinh. Tối nay đừng về ký túc xá, một người ngủ trong phòng làm của tôi. Nếu không thì tìm thêm vài người ngủ chung. Phòng làm không nằm trong phạm 6 kiểm tra phòng ngủ. Nhưng đừng mở cửa, bởi vì bạn không thể đảm bảo có phải người đội mũ cao màu đỏ đứng ở cửa không. Chờ cậu mở cửa. Khi ngủ vào ban đêm, nhớ rằng phòng làm việc hoàn toàn an toàn, đừng rời khỏi phòng trực. Nếu họ nhìn thấy nó, tự nhủ đó là ảo giác. Dì Giang nói xong, đóng cửa lại rồi rời đi. Người quản lý có nghĩa là gì? Tôi có cảm giác đêm này sẽ rất khó khăn. Tôi muốn ở một mình trong căn phòng nhỏ bé này. Ngoài cửa có lẽ còn có người đội mũ cao màu đỏ. Nghĩ đến đây, tôi sợ đến nỗi chân mềm nhũn. Tôi đã nói tình hình ở khu ký túc xá rồi. Hôm nay đừng đợi tôi, bởi vì tôi nhìn thấy người đội mũ cao màu đỏ. Vì vậy, tối nay trú ẩn trong phòng làm việc, xem phòng làm việc có đồ lưu niệm gì, mang cho tôi một cái. Dì nói, có ma, bạn muốn bao nhiêu cái? Bảo trọng nhé. Tôi ở một mình trong phòng này, không gian nhỏ, như thể bị nhốt trong hộp. Chờ đợi. Tôi nghĩ đến cái hộp của hội học sinh, ý nghĩ trong đầu lóe lên không thể nào. Này lúc này, Tiết Bảo đã phát video tuần tra, trong phòng còn có tín hiệu. Đây là điều tôi không ngờ tới. Người đầu tiên nói chuyện sau khi tôi kết nối là Khôn Thiếu. Anh béo cảm thấy thế nào? Nếu có nữ quỷ xinh đẹp trong phòng làm việc, nhớ chụp lại cho tôi xem. Hay nói về các quy tắc trong phòng làm việc, tôi sẽ phân tích cho bạn. Tôi không giấu giếm,
Những gì Giang Tô Quan nói với tôi trước đó, lặp lại cho nó. Phòng làm việc hoàn toàn an toàn. Nhưng chắc chắn sẽ có thứ gì đó trong phòng làm việc khiến bạn nghi ngờ. Phòng làm việc không an toàn, dẫn anh ra ngoài. Cậu chỉ cần ngồi đến chết cũng không mở cửa là nghe được. Có vẻ đơn giản nhỉ? Tôi biết rồi. Ngay lúc này, cửa đột nhiên có một người đi vào. Tôi quay đầu nhìn, suýt nữa thì làm tôi sợ mất đầu. Tôi biết người đi vào là giáo viên bị hội học sinh bỏ vào hộp. Ôi trời má ơi! Gì thế? Tôi nhìn thấy ông thầy bị hội sinh viên nhét vào hộp. Thầy giả rồi, đừng để ý, tôi biết là giả. Nhưng anh ấy ngồi đối diện với tôi và nhìn tôi và hoảng sợ. Cậu biết không? Mặt hắn biến dạng. Tinh thần của tôi đang trên bờ vực suy sụp. Đến 9 giờ rưỡi rồi. Ca đó vẫn đang nhìn tôi. Tôi xin anh, nghỉ ngơi đi, đừng nhìn tôi nữa, bảo vệ thị lực được không? Ngươi nhìn ta phải không? Bạn muốn xem thì xem đi. Đẹp trai không có cách nào. Tôi không nhìn anh. Tôi quay đầu nhìn ra ngoài cửa sổ và tôi thấy một khuôn mặt. Mắt của khuôn mặt đó phát sáng màu đỏ, đang nhìn chăm chăm vào cửa sổ. Trên khuôn mặt đó còn có một cái mũ cao màu đỏ. Người đàn ông đội mũ cao màu đỏ. Tôi lập tức quay đầu lại. Lần này tôi thấy thầy giáo đó tốt hơn nhiều, thậm chí còn có thể cảm nhận được một chút thân thiết. Đến 10 giờ tối rồi. Bên trong phòng làm việc ngày càng có nhiều thứ lạ. Tôi nhắm mắt lại, không nhìn thấy là sạch. Tôi cảm thấy mình như một người thiền, bị bao vây bởi ma quỷ nhưng không hề lay chuyển. Anh đẹp trai, anh có trong đó không? Tôi vào rồi. Có một vụ làm ăn ở cửa. Tôi mở mắt ra, thấy Trương Tam bước vào. Trương Tam chính là người trong ký túc xá bị nổ. Phòng trực hoàn toàn an toàn, đừng rời khỏi phòng trực. Nếu họ nhìn thấy nó, họ tự nhủ đó là ảo giác. Phi, hãy tỉnh táo, đừng bao giờ bước ra khỏi phòng làm việc. Thanh âm của Tiết Báo truyền đến. Trương Tam, người quen biết tôi, bước đến bên cạnh kéo tôi nói ở đây chán như thế nào. Đi dạo với tôi đi. Tôi không đi được. Tại sao? Vì hòa bình thế giới, vì những vì sao lấp lánh, vì Hương ăn cơm, cho nhà ăn một bát một của trứng. Nhưng Trương Tam vẫn muốn lôi tôi ra khỏi cửa. Tôi cảnh báo anh, bạn lại làm như vậy, tôi sẽ dùng luật pháp để xử phạt anh. Tình hình rất hỗn loạn. Trương Tam nắm lấy chân tôi, muốn kéo tôi ra ngoài. Và tôi nắm lấy bóng của giáo viên đối diện, xém chết bất khuất. Cảm ơn thầy giáo, lúc đầu là tôi không biết tốt xấu, còn ghét thầy đáng sợ. Bây giờ tôi mới biết thầy luôn chiều chuộng tôi, là âm thầm bảo vệ. Tôi phải làm gì đây? Nếu giáo viên đó đứng lên, tôi sẽ chết. Tôi đang lo lắng. Giáo viên kia thật sự đã đứng lên. Kiểm tra giường đến rồi. Tiết Báo trong điện thoại hét lên một tiếng. Trương Tam nghe xong lập tức buông tay, vội chạy ra ngoài cửa, còn tiện tay giúp tôi đóng cửa lại. Khủng hoảng được giải tỏa. Tiết đại ca không hổ là Tiết đại ca. Tôi cũng là thử xem. Không ngờ nó lại thành công. Tiết Báo thở phào nhẹ nhõm. Đừng nói chuyện với người đã phá hủy ký túc xá. Họ đang làm việc với những người đội mũ trùm đầu màu đỏ. Nghĩ đến đây, tôi đổ mồ hôi lạnh. Tôi nhắc bạn cùng phòng tránh xa những người bị tiêu diệt trong ký túc xá. Trương Tam có quay lại không? Chắc là không. Đến 11 giờ rồi, bắt đầu kiểm tra giường rồi. Miễn là không có nội gián trong ký túc xá. Kiểm tra giường thì không có gì đáng sợ. Trong quá trình kiểm tra, bạn cùng phòng của tôi và tôi đang trò chuyện sinh lý. Có chuyện xảy ra ở 3 ký túc xá tối nay. Sao tối nay nhiều ký túc xá thế? Tôi không biết, thư viện đã đầy. Tại sao lại có nhiều nội gián như vậy? Chờ đã, trường chúng ta có bao nhiêu học sinh? Mấy chục ngàn. Thư viện có bao nhiêu chỗ ngồi? Tiết Báo hỏi vấn đề này, tất cả chúng tôi đều sửng sốt. Thư viện có bao nhiêu chỗ ngồi? Sử dụng thư viện để đo tỷ lệ người sống và người chết là thông tin sai. Khi thư viện bắt đầu có chỗ trống, đã là một tình huống rất đáng sợ rồi. Có lẽ bây giờ không còn an toàn nữa. Ngay sau khi kết thúc kiểm tra, lại có tiếng mở cửa và đóng cửa. Cho tôi vào. Làm ơn cứu tôi sẽ không mời hội sinh viên. Làm ơn cho tôi vào, nếu không tôi sẽ bị hắn giết. Làm ơn. Bên ngoài có tiếng nói của một người tuyệt vọng. Ông là người nhìn thấy con chó. Chúng tôi sẽ không cho anh vào. Đừng nghĩ nữa, đáp lại hắn là giọng nói lạnh lùng. Chúng tôi đều đang lặng lẽ lắng nghe, không nói chuyện. Ý anh ta là gì khi nói nhìn thấy chó? Người nhìn thấy chó, tại sao trước đây không mở cửa cho người kiểm tra? Tôi cúp máy rồi. Nằm trên sàn phòng trực, tôi nhắm mắt lại, nhưng làm sao cũng không ngủ được. Không phải vì sợ ma quỷ xung quanh, cũng không phải vì sợ người đội mũ cao màu đỏ ngoài cửa. Lý do tôi không ngủ được, tôi cảm thấy thông tin này có liên quan, và tôi nghĩ tôi có thể tìm thấy những kết nối này. Tôi rất tập trung vào suy nghĩ. Hình như tôi biết rồi, chó không mở cửa cho người kiểm tra cùng với người đội mũ đỏ. Học sinh sẽ chống lại người đội mũ đỏ. Vì vậy, những người đội mũ cao màu đỏ không thể vào được phòng làm việc. Ký túc xá là do người bị tiêu diệt sợ người kiểm tra cùng với người đội mũ đỏ chung phe. Cho nên Trương Tam sẽ muốn tôi ra khỏi phòng trực, và hội sinh viên chống lại người đội mũ đỏ. Vậy, người thầy trò sẽ không mở cửa cho người kiểm tra, nhìn thấy anh ta trong đó. Đề cập đến người đội mũ cao màu đỏ. Trời sáng rồi, hôm nay là ngày thứ 3. Không sao đâu. Về đi, tôi về ký túc xá rồi. Bạn cùng phòng cũng vừa mới thức dậy. Thông tin tôi đã nghĩ về đêm qua đã nói với mọi người rồi. Hôm nay tôi không có ca sáng, tôi định đến thư viện. Khôn Thiếu cũng nghĩ như vậy. Báo Hiếu Thất có khách sáng nay, không thể đến thư viện. Đinh Trấn và Kê Ca hai người nhìn nhau một cái. Tôi quyết định đến thư viện để trốn. Chúng ta đều thích học, chúng ta đều yêu thư viện. Đinh Trấn, 9K,
Khôn Thiếu và tôi cùng nhau đi về phía thư viện. Có người không chịu nổi nữa, leo tường chuẩn bị thoát ra. Trên đường nghe thấy có người hét lên. Không phải là trong thời gian học, đừng bao giờ rời khỏi trường, ai biết được. Có lẽ điên rồi, không tuân theo quy tắc, kết cục đều ở đó. Xem kê ca đề nghị. Bốn chúng tôi đều gật đầu. Cổng trường mở, nhưng không ai ra vào. Tôi thấy một cậu bé đi ra ngoài với một cô gái, cặp đôi đi qua cổng. Trên đầu họ xuất hiện mũ cao màu đỏ, bóng lưng biến mất ở cuối đường. Còn có mấy thằng con trai đang trèo tường, mấy chàng trai cuối cùng trèo tường. Tiếng kêu sợ hãi bên ngoài bức tường. Chuyện gì đã xảy ra, chúng tôi không biết. Trước khi trường mở cửa, đừng bao giờ rời khỏi trường, đi thôi. Tôi biết không ai có thể sống sót ra khỏi đây. Tôi sợ đến nỗi tôi không còn tâm trạng để học nữa. Trước khi vào thư viện, Khôn Thiếu nói một câu, tôi như giác ngộ, giống như bạn đã từng có tâm trí để học. Thư viện yên tĩnh, nghĩ đến thư viện toàn là người bình thường. Tôi yên tâm rất nhiều. Ngồi trong thư viện nửa tiếng, tôi đột nhiên muốn đi vệ sinh. Lần này, anh chàng trông to lất lại xuất hiện. Bạn học, bạn có mang theo giấy không? Tôi không trả lời, cũng không vội đi. Cho tôi mượn một tờ giấy được không? Không được nói chuyện với ai trong phòng vệ sinh, nhưng không nói không thể cho mượn giấy. Và thư viện hoàn toàn an toàn. Tôi đi qua, nhét giấy vào qua khe cửa. Cảm ơn, những người đặt ra quy tắc là người muốn giữ cậu mãi mãi. Đừng bao giờ ở trường đủ 7 ngày. Đừng đi xe buýt số 17. Đừng theo bước chân chúng tôi. Chúng tôi ghét hội sinh viên. Chúng tôi ghét những người đội mũ đỏ. Sau khi nói xong, giọng nói đó không vang lên nữa. Tờ giấy tôi đưa vào trước đó xuất hiện dưới chân tôi. Tôi nhặt lên và thấy trên đó có một dòng chữ 1234, 67. Một con số đã biến mất. Ý anh là sao? Ngay khi tôi định cất tờ giấy này đi, khi đưa cho Tiết Báo xem, mảnh giấy đó ở chỗ tôi sau khi ra khỏi nhà vệ sinh đã biến mất. Ở thư viện phải giữ yên tĩnh, nếu không sẽ bị quản trị viên phạt. Tôi tạm thời không đem chuyện vừa rồi nói với Khôn Thiếu. Tôi sợ họ không thể tự kiểm soát được, sau đó phát ra âm thanh. Thông tin đó rất quan trọng, không thể để người khác biết. Hay là đợi tối về ký túc xá tôi mới công bố. Sau 2 tiếng ở thư viện, Khôn Thiếu, 3 người bọn họ phải đi học. Vừa kịp gia hạn báo cáo tan học. Thế là tôi hẹn đến phòng học. May mắn gặp bé Bự trong phòng học. Ký hiệu ném ra, chúng tôi đều trả lời đúng, không có nội gián. Vì sự an toàn, chúng tôi quyết định giao tiếp bằng điện thoại di động. Gần đây có thông tin gì để trao đổi không? Cô muốn biết gì? Tôi muốn biết thông tin về ký túc xá bị tiêu diệt. Cái này tôi có. Tôi muốn biết cách ra khỏi đây. Trong quy tắc không phải đã viết rồi sao? Ở lại 7 ngày, sau đó đi xe buýt số 17 là có thể ra cảnh sát. Xem ra bé Bự còn chưa biết quy tắc này, không thể tin được. Vậy bạn có thông tin của hội sinh viên không? Chẳng hạn như khi nào hội sinh viên sẽ tấn công? Có, vì vậy chúng tôi đã trao đổi thông tin. Có thông tin mới, hội sinh viên sẽ vào những ngày cuối cùng mở ra cuộc tấn công vô điều kiện. Không cách nào để tránh cuộc tấn công này. Các nhà lập luật muốn chúng ta ở lại mãi mãi. Âm thanh trong nhà vệ sinh dường như lại vang lên bên bờ sông. Cậu nói muốn biết lối thoát. Có vấn đề với cách rời đi được nói trong quy tắc không? Bé Bự phản ứng rất nhanh. Tôi chỉ hỏi thôi, nếu như có thể nhanh chóng ra ngoài thì tốt rồi. Bởi vì tôi nghe nói có người trèo qua tường, tưởng họ có lối thoát. Đừng nghĩ nữa, chúng đi rồi. Sau đó chúng tôi nói chuyện một chút. Những chuyện không đáng kể. Sau khi rời khỏi phòng học, tôi định giải thích với Tiết Báo. Dù sao với chỉ số thông minh của Tiết Báo, chắc chắn thấy tôi không bình thường. Cho buổi tối về ký túc xá nói sau, tôi vẫn có thể không tin anh. Tiết Báo cười với tôi. Khoảnh khắc đó tôi cảm thấy ấm áp trong lòng. Buổi chiều trôi qua trong nháy mắt, tôi chỉ nghĩ đến bức tranh trên tờ giấy đó 1234, 67. Có một con số bị thiếu, ý anh là sao? Bản thân tôi có nhớ nhầm không? Giống như nếu bạn nhìn vào một từ trong một thời gian dài, bạn sẽ cảm thấy lạ lẫm với từ đó. Người không tuân thủ quy tắc sẽ chết, người tuân thủ luật lệ cũng sẽ chết. Tôi lại nhớ đến câu nói đó. Nếu tôi tuân thủ các quy tắc, không tuân theo quy tắc, có lẽ đó là một con đường sống. Không thể giết bừa, không thể để mình bị dán nhãn là bị giết. Quy tắc giết có chọn lọc. Quy tắc tôi chọn là kiên trì 7 ngày. Trường mở cửa sau 7 ngày, lên xe buýt số 17 và ra khỏi đây. Không được rời khỏi trường cho đến khi trường được mở cửa. Vậy khi nào tôi nên rời trường? Trong khi tôi đang suy nghĩ, có người chết trong lớp học. Cách tàn nhẫn, nhét người vào hộp. Người làm là hội sinh viên. Có một cô gái ở gần bị dã ngất đi. Hy vọng cậu ấy tỉnh lại trước khi tan học, nếu không sẽ chết. Tại sao học sinh lại làm vậy? Giáo viên trên bục vẫn dùng biểu cảm đơ để giảng bài. Học sinh phát ra tiếng động đều bị treo lên. Trong số những học sinh bị treo cổ, có một học sinh là không bình thường. Học sinh đó đã bị giết trước đó. Nhưng vì âm thanh, hắn lại bị treo lên, lơ lửng giữa không trung. Sau khi tan học, anh ta được thả xuống, cơ thể trở lại bình thường, nói chuyện và cười như những người khác. Ra khỏi lớp học, tôi rời khỏi lớp học, đến lớp học tiếp theo. Thật trùng hợp, lần trước bị treo cổ, người anh em lại bị bỏ rơi cùng lớp với tôi. Lớp học còn chưa lên mấy phút nữa bắt đầu làm chó con bò, đứng lên bàn tự giáp đi xì giáo viên. Vậy là anh ta lại bị treo cổ. Anh ấy sẽ không làm điều này trong mọi lớp học phải không? Khi tôi nói trong lòng, người giữa không trung đột nhiên rơi xuống. Không phải vẫn chưa tan học sao? Chuyện gì vậy?
Tôi thấy anh ta bay lên bục, lấy ra hộp hội học sinh. Số lần chết đủ sẽ trở thành hội học sinh. Nó nhét giáo viên vào hộp, sau đó đứng trên bục ní nơi chúng ta. Hắn muốn làm gì? Công gơ lê hội sinh viên sẽ bắt đầu tấn công. Vô điều kiện, tôi hơi căng thẳng. Ai biết anh ta lại lần nữa dấp BC. Không vỗ tay thì vào hộp. Khán giả vang lên tiếng vỗ tay như pháo. Thật sự là phục ngươi. Vỗ tay cho đến khi tan học, tay sắp gãy rồi. Ăn tối xong, tôi nóng lòng muốn về ký túc xá. Sau khi tất cả mọi người trong ký túc xá đến, tôi lấy thông tin tôi có được trong phòng tắm hôm nay. Đã nói với mọi người rồi, trong nhà vệ sinh có đáng tin không? Vừa rồi anh Trung không phải nói sao? Phòng học có người nói, hội học sinh sẽ tấn công vô điều kiện trong những ngày cuối cùng. Những người trong phòng học nói nhất định là sự thật. Trong quy tắc nói không nên dễ dàng tin tưởng bất cứ ai. Phải không Thụy? Ý bạn là tôi hoàn toàn tuân thủ các quy tắc. Tôi không tin vào nhà vệ sinh. Trong ký túc xá đột nhiên, im lặng, tôn trọng mọi người. Nhưng tôi đang đứng đây. Vì vậy, trong ký túc xá được chia thành hai nhóm, Đinh Trần Chính, Keka và Thụy, hoàn toàn tuân thủ các quy tắc. Tiết báo. Khôn Thiếu là một người trung lập không hoàn toàn tuân thủ các quy tắc, hoàn toàn không tuân thủ quy tắc tên là gì? Mẹ mày, sau này đừng nói nữa. Tiếp theo, những người trung lập ngồi lại với nhau, quy tắc tự chơi của mình. Không can thiệp lẫn nhau, tôi đã nói lại thông tin 1234-67. Có một con số bị thiếu. Nếu đúng, số bị thiếu là 55, số 5 thì sao? Cộng thêm 5 có tổng cộng 7 số. Theo quy định, chúng tôi phải ở lại trường đủ 7 ngày. Và thông điệp trong nhà vệ sinh là không được đi học đủ 7 ngày. Vậy là trong 7 ngày, chúng ta phải tìm được số thiếu. Tôi chợt nhận ra, con số thiếu là 5. Thì sao? Khôn Thiếu vẫn chưa lên tiếng. Hôm nay là ngày thứ 3, vậy chúng ta bỏ chạy vào lúc nào? Lúc này Keka đến bên cạnh chúng tôi nói, tôi sẽ cùng các bạn. Bạn không phải là người theo quy tắc sao? Tôi muốn nhảy nhóm ngay bây giờ. Bạn là nửa nạc nửa mỡ. Cứ như vậy, Keka đã phản bội phe quy tắc, tham gia phe trung lập. Trời má! Khôn Thiếu đột nhiên phát ra âm thanh. Giờ phút này tôi có thể hiểu rõ nhất tâm trạng của Khôn Thiếu, bởi vì hai chữ này hôm qua tôi cũng đã nói rất nhiều lần rồi. Sao thế? Cửa không đóng được. Không phải tôi làm hỏng nó, tôi đi qua và thế là xong. Tôi đi tìm người quản lý, nói xong Tiết báo đi ra cửa. Trong ký túc xá có vấn đề, tìm quản lý ký túc xá. Một lát sau, báo đã trở lại. Quản lý nói nếu cửa bị hỏng, đến ký túc xá màu trắng ngủ một đêm. Ngày mai sẽ có người đến sửa cửa. Ký túc xá màu trắng chắc là ký túc xá bị tiêu diệt. Tôi nghĩ đến Trương Tam, cũng may là có rất nhiều ký túc xá bị tiêu diệt. Chúng tôi không chọn ký túc xá của Trương Tam. Ác duyên Trương Tam nên kết thúc ở đây đi. Đừng quên quy tắc của ký túc xá bị tiêu diệt. Nhắc nhở chúng ta, trong ký túc xá bị tiêu diệt, đừng ăn những gì bên trong, đừng nói chuyện với người bên trong. Vài phút chỉnh đốn tâm lý, báo gõ cửa phòng ngủ tập thể màu trắng. 6 người bên trong đều trực tiếp chào đón nồng nhiệt. Chúng tôi không có ai nói chuyện. Vào đi. Khát nước chưa? Có một người đưa cho tôi một ly chất lỏng màu đỏ. Tôi lắc đầu. Bây giờ tôi lo lắng hơn về Khôn Thiếu. Người đó nói nhiều, còn không thông minh lắm. Cho đến khi tôi nhìn thoáng qua Khôn Thiếu, tôi mới biết mình nghĩ nhiều quá. Không biết khi nào, Khôn Thiếu đã dùng băng keo trong suốt rồi, tự bịt miệng mình ra rồi. Không chỉ không thể ăn, thậm chí không nói được. Không ngờ người thông minh nhất ở đây là Khôn Thiếu. Đến giờ đi ngủ rồi. Cửa ký túc xá màu trắng mà chúng tôi đang ở không bị gõ. Kiểm tra phòng ngủ không kiểm tra ký túc xá màu trắng. Nghe thấy có âm thanh bên ngoài mở cửa. Ở lại một đêm trong căn phòng màu trắng. Thật ra cũng được. Không nói chuyện, không ăn gì là được. Trong đêm tôi nghe có người nói chuyện với tôi. Em ngủ chưa? Tôi mơ hồ muốn trả lời. Đột nhiên ngạc nhiên, không được nói chuyện với những người trong ký túc xá màu trắng. Trong bóng tối, tôi mơ hồ nhìn thấy một người khác ngồi xổm bên cạnh Keka. Hỏi lại xem Keka có ngủ không. Keka, thằng ngốc đó chắc chắn sẽ trả lời. Vì vậy, trước khi Keka kịp trả lời, hỏi Keka, Keka, có phải anh đã thầm mến em 3 năm rồi không? Mê mơn, bây giờ Keka đang nói chuyện với tôi. Người ngồi xổm bên cạnh Keka, nhìn tôi trong bóng tối. Nửa đêm sau tôi không dám ngủ, mai đến sáng. Hôm nay là ngày thứ 4, chúng ta có một việc rất quan trọng. Chỉ cần tìm ra khi nào nên trốn học. Thời gian không còn nhiều, nếu không thể nắm chắc cơ hội cuối cùng này, chúng ta phải trung lập sẽ bị tiêu diệt hoàn toàn. Tôi vào nhà vệ sinh để tìm thông tin. Tôi tìm thấy thông tin trong phòng vệ sinh, quen thuộc hơn. Tôi đến phòng học, tôi thông minh. Đến phòng học không dễ bị lừa. Còn chúng ta thì sao? Khôn Thiếu và Keka nháy mắt nhìn Tiết báo. Đến thư viện trốn đi. Đảm bảo an toàn cho bản thân là được. Sao không giao việc cho tôi? Có phải khinh thường tôi không? Keka chỉ vào mũi Tiết báo nói. Tôi nói cho bạn biết, tôi cứ thích anh coi thường tôi. Cứ như vậy chúng ta đều bận rộn. Khi đến thư viện, tôi đi vào nhà vệ sinh. Ngồi trong nhà vệ sinh nửa tiếng, không ai nói chuyện với tôi. Mọi người đâu? Bận rộn như vậy sao? Tôi đổi phòng vệ sinh ở tầng 1, lại ở lại nửa tiếng nữa. Vẫn không ai nói chuyện với tôi. Tôi lạc lối trở về, ngồi đối diện với Khôn Thiếu. Chỉ thấy Khôn Thiếu cười, thậm chí còn vặn vẹo trên ghế. Ăn gì mà vui vậy? Sau khi tôi ngồi xuống, Khôn Thiếu gửi tin nhắn cho tôi nhận được tin nhắn rồi. Có thể, không có gì lạ khi bạn hạnh phúc như vậy. Hóa ra là đang ghi công. Tôi đã vào một nhóm mới, đặt tên là Thể Trung Lập.
Tôi hỏi Khôn Thiếu trong nhóm làm thế nào có được thông tin. Có người gợi ý cho tôi đưa cho anh ta toàn bộ thông tin, rồi anh ta trả lại cho tôi. Tôi mở ra xem, mỗi tờ giấy đều có chữ, điều gì bạn cũng nói. Muốn trao đổi thông tin thôi. Tôi phải nói gì đây? Nói không cho, tôi keo kiệt quá. Thông tin là gì? Bạn có thể đi xem mặt trăng lúc 4 giờ sáng. May mắn, lỗ sói sẽ mất cảnh giác. Ngày xưa có 3 anh em đứng một hàng, người anh em ở giữa đã chết. Anh trai bên cạnh cười ha ha, anh trai ở giữa không vui, lại đâm chết một người anh em nữa. Một người anh em khác bỏ chạy rồi. Đàn sói rất nhạy cảm với mùi vị thức ăn bạn ăn. Có lẽ anh có cách. Có cách nào không? Không biết. Trên đó không biết, trong một gói giấy chỉ có 3 ý. Bạn gặp phải kẻ gian nào? Bạn nói có khả năng nào là tôi không? Hôm nay các bạn ăn sáng chưa? Hôm nay mọi người không được phép ăn nữa. Sao không ăn? Tôi sẽ chết. Sói chắc hẳn là một loại nguy hiểm nào đó. Và bầy sói nhạy cảm với mùi vị của thực phẩm chúng ta ăn. Vì chúng tôi không biết phải làm gì, vậy thì không ăn thức ăn. Đại ca Tiết không hổ là đại ca Tiết. Tiếp theo giải mã sẽ giao cho Tiết lão đại. Vào buổi chiều, mọi người trong ký túc xá của chúng tôi đều đến thư viện. May mà đến sớm. Đinh Trấn và Thụy ngồi rất gần chúng ta. Tiếp theo, Tiết báo tiếp tục gửi tin nhắn trong nhóm. Thông tin trong nhóm của chúng tôi đừng chia sẻ với ai khác, bao gồm Đinh Chờ. Tôi đều hiểu, bây giờ lợi ích của phe trung lập của chúng ta đã không thống nhất với phe quy tắc rồi. Mặc dù không có xung đột lợi ích, cho dù mối quan hệ ban đầu của tôi với Đinh Trấn tốt như vậy, giờ thì không, cũng vẫn kiên định đứng trên lập trường. Bây giờ chỉ chờ Tiết Bảo phân tích vấn đề thôi. Khởi hành lúc 4 giờ sáng ngày thứ 5, giờ có nghĩa là một loại nguy hiểm nào đó. Tôi không biết nó là gì. Tin nhắn nói 4 giờ sáng có thể đi ngắm trăng. May mắn, lỗ sói sẽ mất cảnh giác. Cái gì gọi là may mắn? May mắn tốt hay xấu đều có xác suất. Theo quy định, chúng tôi phải ở lại trường 7 ngày. Trong 7 ngày, nếu có ngày mà lũ sói mất cảnh giác, vậy thì xác suất được tạo ra cũng chính là may mắn. Điều quan trọng là ngày nào lũ sói sẽ mất cảnh giác. Còn nhớ số 10 chạy trốn là bao nhiêu không? 5, chạy trốn rồi. Ngày thứ 5 là xác suất 1/7 đó. Đó là thời điểm mà những con sói may mắn mất cảnh giác. Anh trai, tôi không hiểu nó có nghĩa là gì. Không sao, có lẽ là lựa chọn nhầm lẫn. Quên đi. Tôi nóng lòng muốn chạy trốn. Nếu chúng ta không nhận được lá thư trốn thoát vào ngày thứ 5, thông tin cung cấp là vô nghĩa. Thông tin được liên kết với nhau. Chúng tôi thật sự rất may mắn. Trong sự ngẫu nhiên của thông tin được cung cấp, thu thập thông tin có thể liên kết đầy đủ. Theo phân tích báo cáo sai, lần này chúng ta muốn xử quy tắc thì đừng ra khỏi ký túc xá sau 12 giờ đêm, phải đợi đến bình minh mới được. Sau khi rời thư viện, Đinh Chính hỏi chúng tôi cùng ăn cơm. Ngày mai đi, Khôn Thiếu gần đây giảm cân. Buộc phải kéo chúng tôi đi cùng với anh ấy. Tại sao đột nhiên giảm cân? Nó béo quá, không chạy lại hội học sinh. Đinh Trấn cũng không hỏi thêm, có lẽ hắn cũng biết. Cho dù hỏi cũng chỉ có thể nói nhảm. Không thể về ký túc xá cho đến 8 giờ tối, muốn chúng tôi cùng đi dạo quanh trường. Nguy hiểm xung quanh cũng không ngăn cản chúng ta nói chuyện cười vui vẻ. Đi vòng quanh đến cửa nhà ăn, Băng Băng và Hiếu Thất vừa ra khỏi đó cùng nhau trở về. Được rồi, chúng tôi không có ý kiến gì. Tôi biết đây là lần cuối cùng chúng ta nói chuyện với họ. Cùng nhau về ký túc xá. Vào ký túc xá, lúc vào mắt một cánh cửa lớn màu trắng, trông rất ảm đạm. Cửa đã được sửa xong rồi. Sau khi vào ký túc xá, mọi người nhìn vào điện thoại, không ai nói chuyện, không bao giờ nhớ. May mà Đinh Trấn không mở cửa. Sau khi kiểm tra xong, cây ca kêu lên một tiếng, chó ở bên ngoài. Chúng tôi nhìn mắt cả kỳ lạ. Đùa thôi. Tôi biết, cây ca cũng đã không tin tưởng Đinh Chính và Thủy nữa rồi. Vài tiếng nữa sẽ chạy trốn. Bạn có thể cảm ơn tôi không chắc chắn. Nếu người trong nhà vệ sinh nói dối chúng ta thì sao? Tôi càng ngày càng bất an. Bây giờ là 4 giờ sáng ngày thứ 5, trăng sáng lắm. Rất sáng, tôi không chắc ánh trăng là ánh sáng của hy vọng. Vẫn là ngọn lửa của bướm đêm, cho chúng ta tự hủy diệt. Tiết Báo và những người khác cũng tỉnh ngoại trừ một cái điện thoại, chúng tôi không có gì cả. Tôi phải mở cửa. Các bạn nhanh tay củng cố tâm lý nhé. Tôi lặng lẽ mở cửa. Không có gì ngoài cửa. Đóng cửa lại khi chúng ta ra ngoài. Này lúc này, Đinh Trấn và Thụy hoàn toàn không gặp chúng tôi nữa. Chúng tôi rời khỏi ký túc xá. Trong khuôn viên trường rất yên tĩnh. Chúng tôi cười nhạo hướng cửa đi tới. Cửa mở. Cùng đi. Cửa ký túc xá đóng rồi cũng không về được nữa. 4 người chúng tôi đứng cạnh nhau ở cổng trường. Tôi đếm 123 cùng nhau đi chân phải. Tôi quen đi chân trái trước. Vậy chúng ta đi chân trái trước đã. 321 chúng tôi ra ngoài rồi. Không chỉ chân trái, không sao đâu. Chân phải cũng không sao. Đi đến nhà ga. Đến nhà ga, trái tim chúng tôi lại nặng trĩu. Có 3 chiếc xe buýt ở trạm. Xe buýt số 16,1 mày và 18. Số 17 không thể ngồi đúng, nên là 2 cái còn lại. Vậy còn chờ gì nữa, chúng ta xem cái nào thuận mắt thì lên xe đi. Chờ đã, tôi hiểu gì. Xe buýt số 16 và 18. Chỉ có một chiếc xe buýt là đúng. Lên nhầm xe buýt cũng sẽ chết. Ngày xưa có 3 anh em đứng một hàng, người anh em ở giữa đã chết. Anh trai bên cạnh cười ha ha, anh trai ở giữa không vui, lại đâm chết một người anh em nữa. Một người anh em khác bỏ chạy rồi. Xe buýt số 17 là anh em ở giữa. Chắc là vậy. Vậy chúng ta lên xe nào? Không đủ thông tin. Tôi cũng không biết, tôi đã phải đi vệ sinh nhiều hơn. Vô dụng, tôi chạy 18 lần một ngày mà không ai nói chuyện. Chúng ta có thể đi đến bước này đã không dễ dàng rồi. Anh Trung nói đúng.
Tiếp theo là xe mạng đi. Tôi chọn số 16. Tiết Báo và Keka chọn xe buýt số 16. Tôi và Khôn chọn thiểu số 18 rồi. Cũng tốt, ít nhất hai người chúng ta có thể sống sót. Cũng không chắc, nếu người trong nhà vệ sinh nói dối chúng ta sẽ bị tiêu diệt. Đi, không may chết thôi. Nếu anh may mắn được sống, nhất định phải quan tâm đến miệng của mình, thay đổi trái tim và trở thành một người tốt. Nếu không sớm muộn gì cũng có người muốn tát bạn. Được rồi. Có lẽ chúng ta đều có thể sống sót. Sau tất cả, bạn đã nói anh trai gợi ý chọn nhầm lẫn chưa? Cứ như vậy chúng tôi lần lượt lên xe buýt. 5 giờ sáng, xe buýt khởi động. Gửi một tin nhắn trong nhóm trung lập. Ngủ đi, ngủ rồi, bất kể sinh tử đều nhẹ nhõm một chút. Bảo trọng, tôi bị đánh thức. Tôi mở mắt ra, chỉ thấy Khôn Thiếu ngủ gục trên vai tôi. Chúng ta sống sót. Khôn Thiếu, chúng ta đã sống sót. Tôi đánh thức Khôn. Trời má ơi. Khôn ít hét lên vài tiếng. Chúng tôi bây giờ đang ngồi ở trạm xe buýt của trường. Những người chở xe buýt xung quanh nhìn chúng tôi như một kẻ điên. Chúng tôi không quan tâm. Sau sự phấn khích, tôi nhớ đến Tiết Báo và Keka. Ngoài ra còn có Đinh Trấn và Hiểu Thất. Tôi vội vàng lấy điện thoại di động ra gọi điện thoại cho Tiết Báo, nhưng vẫn không ai kết nối. Tiết đại ca, ta mới nói 3 chữ liền nghẹn ngào. Ông chủ đưa chúng tôi ra ngoài. Hắn không thể tự mình trốn thoát. Khôn Thiếu cũng lau một nắm nước mắt. Nói đến trường Sen đi, có lẽ họ đã về rồi. Đi đến cổng trường chúng tôi, nhưng là một mảnh hoang vu. Tôi vội vàng bắt gặp một người qua đường hỏi, trường học ở đây đâu? Người qua đường nghi ngờ nhìn tôi một cái. Ở đây đâu ra trường học? Chúng ta đã được gửi đến đâu? Khôn ít hét một tiếng, đây là phòng bí mật. Các ngươi còn có thể ở đâu? Người qua đường mắng chúng tôi một câu rồi bỏ đi. Điện thoại đổ chuông, là mẹ tôi gọi. Con đang ở đâu? Điện thoại cũng không trả lời. Cố vấn gọi cho mẹ. Nói tối qua con không về nhà. Con còn đi học không? Con có bạn học tên là Khôn Khôn kia, có phải ở bên con không? Hai người chết ở đâu vậy? Trường con ở đâu? Con đã uống bao nhiêu? Tự đi taxi về trường đại học. Mẹ tôi đã cúp điện thoại. Chúng ta đã lên đại học sao? Tôi hỏi Khôn Thiếu, chắc là vậy. Chúng tôi bắt taxi đi đại học, vẫn là khuôn viên quen thuộc, chỉ là những người bên trong đều là những khuôn mặt xa lạ. Chúng tôi quay lại ký túc xá. Trong ký túc xá có 4 người bạn, nhưng không phải Đinh Trấn, Tiết Báo và Keka và Hiểu Thất. Tiết Báo và Keka đâu rồi? Khôn, hỏi ít thôi. Cả Báo Tuyết là gì? Một người bạn cùng phòng trả lời. Một người bạn cùng phòng khác đến hỏi tôi, cậu đưa Khôn ca đi đâu vậy? Mê mơn, vẫn chưa về nhà. Tôi tưởng các anh mất tích. Thật không đủ, lần sau nhớ mang theo tôi. Khôn Thiếu nhìn ta một cái hỏi, họ có vẻ quen thuộc với chúng ta. Mê mơn, đừng hỏi nữa, đừng nói nữa. Không muốn bị đối xử như một kẻ điên thì phải tuân thủ quy tắc mới. Trong đầu tôi nhớ ra một câu nói, hòa vào mọi người. Và đừng nói điều đó với bất cứ ai. Ha ha,